Tổ chức Ân xá Quốc tế nói Trung Quốc đang bóp chết nền dân chủ ở Hồng Kông. Bắc Kinh lập tức phản bác cho rằng đây hoàn toàn là lời vu khống ác ý. Liên quan đến Nga, tàu chiến Mỹ áp sát Crimea dù đang nằm cảng. Giữa lúc đó, câu chuyện về dự thảo luật để loại trừ người Nga khỏi các dân tộc bản địa của Ukraine lại tiếp tục nóng lên. Ông Putin đặt câu hỏi tại sao tôi phải gặp Tổng thống Ukraine? Nga tung bằng chứng bác bỏ cáo buộc quấy rối tàu khu trục của Hà Lan. Sau khi bắt hàng loạt nhà hoạt động môi trường vì phạm thượng, chính phủ Campuchia bị tố cáo đang bịt miệng vì lo sợ lộ hành vi tham nhũng. Về không gian, Nga phóng tàu chở đồ tiếp tế lên trạm ISS. Các thông tin đáng chú ý khác, chính quyền quân sự Myanmar thả 700 tù nhân ở Yangon. Chính phủ Israel và những người định cư đạt được thỏa thuận về tiền đồn bờ Tây. Người Palestine phản ứng ra sao trước hành động này? Liên Hiệp Quốc nhận định ngành du lịch của cả thế giới sẽ bị chững lại cho đến năm 2023. Bức danh họa Picasso bị đánh cắp ở hẻm núi đã được tìm thấy sau 9 năm. Nuôi sư tử trong nhà, người đàn ông bị phạt 30.000 đô la Mỹ. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên kênh FBNC. Thưa quý vị, trong một báo cáo công bố hôm 29 tháng 6, Tổ chức Ân xá Quốc tế cho biết chính quyền Hồng Kông đã sử dụng luật an ninh quốc gia mới như một cái cớ để kiềm chế bất đồng chính kiến và biện minh cho việc kiểm duyệt, sách nhiễu, bắt giữ và truy tố vi phạm nhân quyền. Vào ngày 30 tháng 6 vừa qua, trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, ông Uông Văn Bân, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, lên tiếng phản bác điều này, cho rằng tuyên bố của Tổ chức Ân xá Quốc tế hoàn toàn là một lời vu khống ác ý. Tổ chức Ân xá Quốc tế cho biết hôm thứ Tư, chính quyền Hồng Kông đã sử dụng luật an ninh quốc gia mới để nhắm vào những người bất đồng chính kiến và biện minh cho hoạt động kiểm duyệt, sách nhiễu, bắt giữ và truy tố vi phạm nhân quyền. Nhận định này được đưa ra một năm sau khi luật an ninh có hiệu lực. Bắc Kinh đã áp đặt luật an ninh quốc gia vào tháng 6 năm ngoái, đưa ra hình phạt cho bất kỳ điều gì mà họ cho là lật đổ, ly khai, cấu kết với các lực lượng nước ngoài và khủng bố, với mức án tù chung thân, khiến thành phố này đi vào một con đường độc đoán hơn. Chính phủ Trung Quốc quyết tâm bảo vệ chủ quyền quốc gia, lợi ích an ninh của chúng tôi, đồng thời kiên quyết thực hiện chính sách một quốc gia hai hệ thống và phản đối sự can thiệp của các thế lực bên ngoài vào các vấn đề của Hồng Kông. Đặc khu này sẽ có một tương lai tốt đẹp hơn, các quyền tự do và quyền của người dân sẽ được bảo vệ tốt hơn. Trước đó, Giám đốc khu vực châu Á-Thái Bình Dương của Tổ chức Ân xá Quốc tế Yamini Mishra cho biết, trong một năm, luật an ninh quốc gia đã đưa Hồng Kông nhanh chóng trở thành một thành phố của cảnh sát và tạo ra tình trạng khẩn cấp về nhân quyền cho những người sống ở đó. Đáp lại, các nhà chức trách Hồng Kông cho biết luật sẽ ảnh hưởng đến một thiểu số cực kỳ nhỏ người dân. Hơn hết, nó đã khôi phục sự ổn định của đặc khu sau nhiều tháng biểu tình vào năm 2019. Họ cho biết các quyền và tự do ở thuộc địa cũ của Anh vẫn được bảo vệ, nhưng không phải là tuyệt đối. Sau sự đóng cửa của tượng đài Apple Daily, nhiều người dân Hồng Kông, đặc biệt là những người đang hoạt động trong lĩnh vực báo chí cho biết họ cảm giác lo lắng, rất có khả năng các cuộc đàn áp tương tự sẽ xảy ra đối với các tờ báo không có cùng quan điểm với chính quyền. Anh Lam Yinpong, biên tập viên của hãng truyền thông Stand News cho biết, tôi đang làm công việc của một nhà báo, đó là phản ánh ý kiến của người khác, nhưng làm như vậy tôi sợ bị bắt. Tôi sợ công ty của mình bị cảnh sát đột kích rồi sau đó bị đóng cửa bởi luật an ninh quốc gia. Nhận xét của anh được đưa ra sau khi tờ báo Apple Daily bị đóng cửa gần đây, một tờ báo có quan điểm ủng hộ dân chủ rõ ràng. Sự kiện tờ báo này bị đóng cửa đã khiến giới truyền thông Hồng Kông chấn động. Là một nhà báo làm việc ở Hồng Kông, tôi nghi ngờ liệu ở đây có còn quyền tự do báo chí nào hay không. Những gì đã xảy ra tại Apple Daily là một trường hợp rất đáng báo động, rằng chính quyền có thể gián tiếp hạ gục bất kỳ cơ quan truyền thông nào mà họ không thích, chỉ bằng cách cáo buộc họ vi phạm luật an ninh quốc gia. Một phát ngôn viên của chính quyền Hồng Kông nói với Reuters rằng cuộc điều tra của Apple Daily liên quan đến các hành vi thông đồng với nước ngoài, vi phạm luật an ninh quốc gia của đặc khu, và không liên quan gì đến quyền tự do báo chí hoặc xuất thân của công ty truyền thông. Người phát ngôn của chính quyền nói thêm, Hồng Kông cam kết kiên quyết bảo vệ và tôn trọng quyền tự do báo chí.
Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 30 tháng 6, các chuyên gia về an ninh hàng hải quốc tế bất ngờ phát hiện trang định vị hàng hải Marine Traffic và Vessel Finder thể hiện dữ liệu cho thấy tàu khu trục Mỹ USS Ross và tàu tuần tra Priluki của Ukraine đang di chuyển chỉ cách bờ biển bán đảo Crimea khoảng 5 hải lý. Khoảng cách này gần hơn nhiều so với vụ chạm trán giữa tàu khu trục HMS Defender của Anh với lực lượng Nga hôm 23 tháng 6, khi chiến hạm Anh di chuyển cách bờ biển Crimea khoảng 10 hải lý. Tuy nhiên, hình ảnh trực tiếp từ cảng Odessa cùng thời điểm đó cho thấy USS Ross vẫn neo đậu trong quân cảng. Tài khoản Twitter do hạm đội 6 Hải quân Mỹ quản lý sau đó cũng đăng hình ảnh và dòng trạng thái khẳng định USS Ross đã và sẽ ở cảng Odessa hỗ trợ cuộc diễn tập Sea Breeze. Đây là lần thứ hai hệ thống nhận diện hàng hải tự động AIS cung cấp thông tin sai trên Biển Đen chỉ trong 2 tuần qua. Sự cố đầu tiên diễn ra hôm 18 tháng 6 khi dữ liệu AIS cho thấy tàu khu trục HMS Defender và hộ vệ hạm HNLMS Everson hiện diện cách căn cứ hải quân Sevastopol của Nga trên bán đảo Crimea chỉ 2 hải lý, dù chúng đang nằm trong cảng Odessa cách đó 180 hải lý. Liên quan đến dự thảo luật về việc loại trừ người Nga khỏi các dân tộc bản địa của Ukraine, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết hôm thứ Tư 30 tháng 6 rằng ông coi lãnh đạo Ukraine là người không thân thiện với Nga và từ chối gặp gỡ Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vì cho rằng ông không giải quyết các vấn đề của nước mình ngay chính tại đất nước của mình, mà đa phần là đều mang qua Mỹ, Pháp hoặc Đức. Liên quan đến dự thảo về việc loại trừ người Nga ra khỏi các dân tộc bản địa của Ukraine, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết hôm thứ Tư 30 tháng 6 rằng ông coi lãnh đạo Ukraine là người không thân thiện với Nga, thậm chí là từ chối gặp gỡ Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Trong một cuộc gọi hỏi đáp thường niên với công dân Nga, Tổng thống Putin nói rằng dự luật này sẽ dẫn đến việc giảm dân số Nga ở Ukraine. Tại sao tôi phải gặp ông Zelensky khi ông ta đã từ bỏ đất nước của mình để hoàn toàn bị nước ngoài kiểm soát? Các vấn đề quan trọng đối với Ukraine không được giải quyết ở Kiev mà ở Washington hoặc ở Berlin hoặc Paris. Còn gì để thảo luận? Tuy nhiên, tôi không bác bỏ những cuộc gặp nếu hai bên thực sự hiểu những gì cần thảo luận. Bên cạnh đó, ông Putin còn nhấn mạnh, các nhà lãnh đạo ở Ukraine ngày nay rõ ràng là không thân thiện với Nga. Ông nói việc ra dự luật này của Ukraine là không thể tin nổi vì người Nga đã sinh sống ở đây trong nhiều thế kỷ và việc bị tuyên bố là không phải người bản địa ở đó là điều không thể được chấp nhận. Quý vị thân mến, vừa qua, Bộ Quốc phòng Hà Lan đã cáo buộc tiêm kích Nga trang bị bom và tên lửa dẫn đường đã liên tục quấy rối tàu Everson trong nhiều giờ vào ngày 24 tháng 6. Mới đây, Nga đã tung một video nhằm khẳng định rằng máy bay chiến đấu và máy bay ném bom của nước này được điều động để bám theo tàu hải quân Hà Lan sau khi nó đổi hướng về phía vùng biển Nga, ngăn chặn hành vi xâm phạm lãnh hải ở Biển Đen của tàu khu trục cỡ nhỏ Hà Lan Everson. Bộ này khẳng định các phi cơ của Nga luôn giữ khoảng cách an toàn với khu trục hạm của Hà Lan. Theo thông báo mới nhất của Bộ Quốc phòng Nga, trong khi di chuyển trong vùng biển trung lập, HNLMS Sterven đã thay đổi hướng đi và bắt đầu di chuyển về phía eo biển Kerch. Máy bay chiến đấu Su-30 và máy bay ném bom Su-24 được điều động để ngăn chặn hành vi xâm phạm lãnh hải Nga. Chúng đều bay ở khoảng cách an toàn gần với tàu Hà Lan. Tàu này sau đó đã lập tức đổi hướng. Bộ Quốc phòng Nga cũng khẳng định các chuyến bay mà máy bay của họ thực hiện tuân thủ các quy tắc quốc tế về việc sử dụng không phận. Bình luận này từ phía Moscow được đưa ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Hà Lan Bilev Schoten khẳng định các máy bay chiến đấu của Nga đã quấy rối tàu khu trục cỡ nhỏ của Hải quân Hà Lan là HNLMS Everson ở Biển Đen. Bộ Quốc phòng Hà Lan cho biết hành động quấy rối của Nga diễn ra trong vòng 5 giờ vào hôm 24 tháng 6 đã vi phạm quyền đi lại tự do trên biển. Tại thời điểm đó, tàu khu trục hạm HNLMS Everson đang đi cùng với nhóm tàu sân bay của Anh, thực hiện tuần tra trong khu vực. Ông Schoten tức giận gọi hành động của Nga là vô trách nhiệm và tuyên bố sẽ nêu vấn đề ở Nga với cấp ngoại giao. Theo một số nguồn tin, Tổng thống Mỹ Joe Biden dự định sẽ bổ nhiệm một học giả là bà Amy Goodman làm đại sứ mới tại Đức trong bối cảnh mối quan hệ hai nước đang dần trở lại nồng ấm sau những căng thẳng dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump. Bà Goodman, 71 tuổi, có cha là người chạy trốn khỏi Đức Quốc xã để sang Mỹ sinh sống. Bà hiện giữ chức Chủ tịch Đại học Pennsylvania. Nếu được chấp thuận, bà sẽ là người phụ nữ đầu tiên làm đại sứ Mỹ tại Berlin. Theo một số nguồn tin, việc đề cử bà Goodman đã được thông báo với Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier vào giữa tháng 6. Nếu được Thượng viện thông qua, bà sẽ thay thế quyền đại sứ của Robin Quinro. Ông Quinro thay thế ông Richard Reynolds từ năm ngoái. Ông Reynolds là một đồng minh thân thiết của cựu Tổng thống Donald Trump.
Ông phải từ chức chỉ sau hơn 2 năm giữ vị trí trên. Trong thời gian này, ông Grenell thường cáo buộc Đức làm xói mòn sức mạnh răn đe hạt nhân của khối đồng minh NATO, cũng như chỉ trích Berlin vì tham gia dự án Nord Stream 2 dẫn khí ga từ Nga. Dự án trên đã khiến quan hệ hai bên đóng băng trong thời gian dài. Tháng trước, chính quyền ông Biden trong một động thái hòa giải đã thông báo họ sẽ ngưng không trừng phạt các công ty Đức liên quan đến dự án trên. Trả lời phỏng vấn mới đây, ông Johann Wadephul, một trong các lãnh đạo của đảng bảo thủ cầm quyền của Thủ tướng Angela Merkel, cho biết bà Amy Goodman, chính quyền ông Biden đặt niềm tin vào một người có kinh nghiệm trong việc xây dựng mối quan hệ. Bà ấy sẽ làm sao để hai nước vượt qua thời gian khó khăn dưới thời ông Richard Grenell. Bộ Ngoại giao Đức từ chối xác nhận thông tin trên, nhưng họ nói hoan nghênh nếu việc bổ nhiệm trên là sự thật, vì vị trí đó có tầm quan trọng rất lớn đến một quan hệ rất quan trọng giữa hai nước trong tương lai. Vào ngày 20 tháng 6 tại Campuchia, công tố viên tòa án Phnom Penh kết án vắng mặt nhà môi trường Alejandro González Davidson và 3 đồng sự với tội danh âm mưu chống phá và xúc phạm nhà vua. Các quan chức tại tòa án Phnom Penh nói rằng việc xúc phạm nhà vua là một hành động vô đạo đức và không thể dung thứ bởi nhà vua là vị thần cao nhất của nhân dân Campuchia. Vụ bắt giữ này đánh dấu ít nhất lần thứ 3 các nhà hoạt động ở nước này phải đối mặt với cáo buộc hình sự. Mới đây, một nhà hoạt động môi trường đã lên tiếng tố cáo chính phủ Campuchia đang tìm cách bịt miệng họ vì lo sợ các nhà hoạt động này sẽ phanh phui các hành vi tham nhũng của các quan chức nước này. Người sáng lập người Tây Ban Nha của nhóm hoạt động vì môi trường Alejandro González Davidson đã bị trục xuất khỏi Campuchia vào năm 2015, cho biết các cáo buộc mới nhất của chính phủ nhằm mục đích bịt miệng tài liệu của nhóm về khai thác môi trường và nêu tên các quan chức mà họ cho là tham nhũng. Những gì chính phủ Campuchia làm giống như một thông điệp bất thành văn gửi đến phần còn lại của dân số Campuchia còn trẻ, chiếm hơn 50% dân số, rằng đây là điều sẽ xảy ra nếu bạn dám nói sự thật. Đây là điều sẽ xảy ra nếu bạn dám đối đầu với chúng tôi. Người phát ngôn Bộ Nội vụ Kieu Sopek phủ nhận chính phủ đang chèn ép các nhà hoạt động môi trường, nói rằng nhóm này đang âm mưu lật đổ chính phủ của Thủ tướng Hun Sen. Mới đây, Cơ quan Vũ trụ Liên bang Nga Roscosmos thông báo nước này đã phóng thành công tàu vũ trụ không người lái chở đồ tiếp tế lên trạm vũ trụ quốc tế ISS từ sân bay vũ trụ Baikonur ở Kazakhstan. Tên lửa đẩy Soyuz mang theo tàu vũ trụ tiến bộ phóng lên vào lúc 2 giờ 27 phút sáng theo giờ Moscow vào ngày 30 tháng 6 từ thảo nguyên Kazakhstan và đã đi vào quỹ đạo đích. Việc lắp ghép với ISS dự kiến sẽ diễn ra vào lúc 4 giờ 02 phút sáng theo giờ Moscow vào ngày 2 tháng 7 theo chế độ tự động. Tàu tiến bộ MS-17 chở hơn 470 kg nhiên liệu, 420 lít nước và nhiều đồ tiếp tế khác. Mới đây, Reuters dẫn lời ông Jojo, giám đốc nhà tù Incheon tại Yangon cho biết chính quyền Myanmar sẽ phóng thích khoảng 700 tù nhân đang bị giam giữ. Ông Jo cho biết ông không có danh sách cụ thể các tù nhân được trả tự do. Tuy nhiên, đợt phóng thích này sẽ bao gồm những người tham gia biểu tình phản đối cuộc binh biến ở Myanmar. Các bức ảnh được lan truyền trên mạng xã hội Myanmar cho thấy một đám đông đã tụ tập bên ngoài nhà tù Incheon vào ngày 29 tháng 6. Incheon là một nhà tù được xây dựng từ thời thuộc địa, nằm ở ngoại ô thành phố Yangon. Thưa quý vị, tại Israel mới đây, các quan chức quốc phòng cho biết Thủ tướng Naftali Bennett đã đạt được thỏa thuận với những người định cư Do Thái tại một tiền đồn xa xôi, nơi đã trở thành tâm điểm cho các cuộc đụng độ với người Palestine. Theo thỏa thuận, những người định cư sẽ rời tiền đồn Givat Eviata ở bờ Tây do Israel chiếm đóng. Thủ tướng Naftali Bennett đã đạt được thỏa thuận với những người định cư Do Thái tại một tiền đồn xa xôi, nơi đã trở thành tâm điểm cho các cuộc đụng độ với người Palestine. Với thỏa thuận mới này, những người định cư sẽ rời tiền đồn Givat Eviata ở bờ Tây do Israel chiếm đóng. Tuy nhiên, có ít nhất một số tòa nhà mới của tiền đồn sẽ vẫn còn bị khóa và được quân đội canh gác, và điều này chắc chắn sẽ khiến những người biểu tình Palestine tức giận, những người yêu cầu dỡ bỏ nó. Tiền đồn định cư trên đỉnh đồi gần thành phố Nablus của Palestine được thành lập mà không có giấy phép của chính phủ Israel vào tháng 5 và hiện là nơi sinh sống của hơn 50 gia đình người định cư. Quân đội Israel đã ra lệnh dọn sạch nơi này và đây là một thách thức sớm đối với tân Thủ tướng Israel Naftali Bennett. Vừa qua, chỉ huy của đội cứu hộ Israel tại Mỹ nói với Reuters rằng các nhân viên của họ đã kiên cường chiến đấu để cứu người trong vụ sập chung cư Surfside gần Miami thuộc bang Florida. Thậm chí trước cảnh tượng hoang tàn đổ nát, nhiều người cho biết họ đã khóc và xem đây là một phản ứng tự nhiên. Đại tá Golan Vett, chỉ huy đơn vị cứu hộ quốc gia của lực lượng phòng vệ Israel, đội cứu hộ đang ở Mỹ để giúp đỡ nước này cứu người trong vụ sập chung cư Surfside gần Miami thuộc bang Florida cho biết.
Đôi khi chúng tôi khóc, đó là điều tự nhiên. Chúng tôi đang làm việc cùng nhau, chúng tôi trò chuyện hàng đêm, thành viên trong đơn vị chia sẻ cùng nhau và điều đó tiếp thêm sức mạnh cho chúng tôi. Ông Vết đứng đầu một đội tìm kiếm và cứu hộ gồm 15 người, tham gia cùng đội cứu hỏa địa phương và các chuyên gia được đào tạo đặc biệt khác để tìm kiếm những người sống sót trong đống đổ nát. Sau khi một tòa nhà cao tầng dân cư bị sập gần Miami vào thứ Năm tuần trước, giết chết ít nhất 9 người, và khoảng 150 người vẫn còn mất tích tính đến Chủ nhật. Ông Vaz cho biết vụ sập tòa nhà Surface Day là một trong những sự cố khó khăn và phức tạp nhất mà ông từng chứng kiến, vì các tầng của căn hộ 12 tầng bị sập chồng lên nhau. Một đội cứu hộ Mexico cũng đã có mặt tại nơi xảy ra thảm họa Surface Day. Vai trò chính xác của đội Mexico và Israel vẫn chưa được nêu chi tiết. Các quan chức địa phương cho biết họ có rất nhiều sự giúp đỡ và đang luân phiên các đội cứu hộ để giữ sức khỏe cho các nhân viên. Vừa qua, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã bổ nhiệm Tổng thống Estonia Kersti Kaljulaid làm nhà vận động toàn cầu vì sức khỏe và hạnh phúc của phụ nữ, thanh thiếu niên trong 2 năm tới. Thông cáo báo chí của Liên Hiệp Quốc nhấn mạnh sức khỏe và hạnh phúc của phụ nữ, thanh thiếu niên là một nội dung trọng tâm trong chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững và là cơ sở cho việc bổ nhiệm Tổng thống Kersti Kaljulaid vào cương vị nhà vận động toàn cầu cho mọi phụ nữ và trẻ em. Đây là lần đầu tiên cơ quan này bổ nhiệm một vị trí như vậy để nâng cao nhận thức toàn cầu, thúc đẩy tham vọng mạnh mẽ hơn và tăng cường hành động liên ngành đối với chiến lược toàn cầu mọi phụ nữ, mọi trẻ em vì sức khỏe phụ nữ, thanh thiếu niên. Theo một nghiên cứu mới nhất được Liên Hiệp Quốc công bố, với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, lượng du khách quốc tế sẽ bị chững lại trong năm nay, ngoại trừ một số nước phương Tây, gây ra thiệt hại toàn cầu lên tới 2,4 nghìn tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, tình hình này dự kiến sẽ không phục hồi hoàn toàn cho đến năm 2023. Trong một báo cáo vừa được Liên Hiệp Quốc công bố, với tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay, lượng du khách quốc tế sẽ bị chững lại trong năm nay, ngoại trừ một số thị nước phương Tây. Theo cơ quan này, biện pháp duy nhất để đối phó chính là vaccine. Theo báo cáo của Hội nghị Liên Hiệp Quốc về Thương mại và Phát triển, lượng khách quốc tế giảm 73% so với mức trước đại dịch vào năm 2019, gây thiệt hại ước tính 2,4 nghìn tỷ đô la cho ngành du lịch và các ngành liên quan. Trong năm nay, Liên Hiệp Quốc dự báo lượng khách du lịch quốc tế sẽ giảm từ 63% đến 75% so với mức trước đại dịch. Thưa quý vị, trong khi nhiều người trong ngành du lịch Thái Lan vui mừng trước kế hoạch mở cửa trở lại cho khách du lịch của Phuket vào ngày 1 tháng 7, thì vẫn có một số chủ doanh nghiệp nhỏ đang cảm thấy buồn và bị tụt lại phía sau vì cho rằng việc này sẽ không giúp ích được gì cho họ do số lượng khách du lịch dự kiến đến Phuket thấp. Sáng kiến Phuket Sandbox sẽ cho phép du khách di chuyển tự do trên đảo khi được tiêm phòng vaccine ngừa Covid-19 đầy đủ và không cần tự cách ly khi đến, và họ sẽ được đi du lịch khi hoàn thành cách ly 14 ngày. Tuy nhiên, một số chủ doanh nghiệp nhỏ phàn nàn việc mở cửa này không có lợi cho họ, vì khi vận hành trở lại, họ phải chịu rất nhiều các chi phí khác nhau như điện, nước, tiền thuê nhân viên, nhưng lượng khách du lịch chưa chắc sẽ đông như trước dịch. Các doanh nghiệp ở Phuket đã thành lập Hiệp hội Phát triển Doanh nhân Du lịch Phuket, yêu cầu chính phủ cho vay một khoản vay ưu đãi để phục hồi sau khủng hoảng. Năm ngoái, Thái Lan đã mất khoảng 50 tỷ đô la doanh thu du lịch khi lượng khách nước ngoài giảm 83% xuống còn 6,7 triệu, từ mức kỷ lục 39,9 triệu vào năm 2019. Phuket là khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Chính phủ hy vọng kế hoạch mở cửa trở lại sẽ thu hút 129.000 du khách đến đất nước trong quý 3. Tuy nhiên, con số này vẫn rất thấp so với mức trung bình 3,3 triệu lượt khách hàng tháng đến Thái Lan vào năm 2019. Covid-19 đã khiến du lịch Thái Lan gần như tê liệt vì không còn khách quốc tế. Tuy nhiên, trong năm nay, xuất khẩu xe hơi và phụ tùng của nước này lại tăng vọt trong bối cảnh kinh tế toàn cầu đang dần hồi phục trở lại. Điều này cũng giúp bù đắp phần nào cho nền kinh tế. Thái Lan là quốc gia thường xuyên có số du khách nhiều thứ hai ở châu Á mỗi năm. Những bãi biển đẹp, những khu chợ đường phố, những ngôi chùa nổi tiếng đã trở nên điều hiu trong suốt một năm qua do Covid-19 khiến việc đi lại toàn cầu bị ngưng trệ. Trong khi Ngân hàng Trung ương Thái Lan đã hạ mức dự báo tăng trưởng kinh tế năm nay do sụt giảm về tiêu thụ nội địa và du lịch, thì các số liệu tuần trước cho thấy năm 2021, mức tăng trưởng về xuất khẩu được dự báo có thể tăng tới 17,1%. Cao nhất trong vòng 11 năm trở lại đây, cao hơn so với con số dự báo từ tháng 3 chỉ là 10%. Mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Thái Lan là xe hơi, linh kiện và phụ tùng. Riêng trong tháng 5, tăng trưởng đã lên tới 170% so với cùng kỳ năm ngoái, mức tăng cao nhất trong 8 năm trở lại đây.
Bộ trưởng Thương mại Thái Lan ông Jurin Laksanawisit nói với các phóng viên rằng xuất khẩu đang trở thành động lực chính cho nền kinh tế hiện đại. Chúng tôi phải thừa nhận rằng du lịch đã không thể cất cánh. Thái Lan hiện được cho là nhà xuất khẩu xe hơi và linh kiện lớn thứ tư ở châu Á. Nước này cũng là trung tâm sản xuất để xuất khẩu của rất nhiều hãng xe hàng đầu thế giới như Toyota hay Honda. Ngành công nghiệp xe hơi chiếm tới 10% GDP và 10% số lượng việc làm trong tổng các lĩnh vực sản xuất. Một thông tin liên quan đến dịch bệnh, thưa quý vị. Vừa qua, giáo sư Arnaud Fontanet, cố vấn khoa học của chính phủ Pháp cho biết nước này có thể sẽ phải đón nhận làn sóng lây nhiễm thứ tư của đại dịch Covid-19. Nguyên nhân là do sự hồi sinh của số ca nhiễm biến thể Delta được phát hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ. Giáo sư Arnaud Fontanet, cố vấn khoa học của chính phủ Pháp cho biết, nước này có thể sẽ phải đón nhận làn sóng lây nhiễm thứ tư của đại dịch Covid-19 và làn sóng này có thể xảy ra vào đầu năm học. Ông Fontanet nói thêm rằng việc triển khai vaccine Covid sẽ giúp giảm thiểu tác động của làn sóng virus mới này. Việc tiêm chủng là cực kỳ quan trọng. 2 liều vaccine có thể ngăn ngừa 95% tỷ lệ nhập viện. Đây là một cách rất dễ dàng để đảm bảo rằng làn sóng lây nhiễm thứ tư này không gây thêm áp lực cho các bệnh viện và dẫn đến các biến chứng nặng và tử vong cho người mắc. Hiện nay, số ca nhiễm Covid-19 hàng ngày đang giảm ở Pháp với trung bình 1.815 ca nhiễm mới được báo cáo mỗi ngày. Con số này đạt 3% của mức đỉnh, mức trung bình hàng ngày cao nhất, được ghi nhận vào ngày 7 tháng 11. Quý vị thân mến, cảnh sát Hy Lạp vừa tìm thấy 2 tác phẩm của danh họa Pablo Picasso và Piet Mondrian bị đánh cắp hồi năm 2012, giấu tại một hẻm núi ở Athens. Danh tính của người này vẫn chưa được tiết lộ. Cảnh sát cũng chưa cung cấp chi tiết về tình trạng của 2 bức tranh. Theo thông báo, vào cuối ngày 28 tháng 6 giờ địa phương, cảnh sát Hy Lạp cho biết họ tìm thấy 2 tác phẩm nghệ thuật của danh họa Pablo Picasso và Piet Mondrian tại một hẻm núi ở Athens và bắt giữ một người đàn ông Hy Lạp. Vào ngày 9 tháng 1 năm 2012, bọn trộm đột nhập phòng trưng bày quốc gia ở thủ đô Athens và lấy đi bức tranh Woman Head, tạm dịch là đầu người phụ nữ của Picasso, và bức Mèo cối xay gió của Mondrian. Woman Head là bức tranh trên vải vẽ năm 1939 được danh họa Picasso tặng cho nhà nước Hy Lạp năm 1949 như một lời chúc mừng chiến thắng của nước này trước ách áp bức của phát xít Đức. Sau lưng bức tranh có dòng chữ tiếng Pháp tặng người dân Hy Lạp, một tặng phẩm của Picasso. Còn Mèo là tranh sơn dầu vẽ năm 1905 về cối xay gió. Thưa quý vị, một bức tượng cao đến 8 mét của nữ diễn viên nổi tiếng Marilyn Monroe vừa được dựng bên ngoài Viện Bảo tàng Nghệ thuật Palm Springs, đối diện khu du lịch Palm Canyon Drive ở bang California. Mục đích của bức tượng là thu hút thêm khách du lịch tới khu vực. Tuy nhiên, có vẻ không phải ai cũng thích điều này. Bức tượng được thiết kế bởi nhà điêu khắc gia John Sewer, lấy cảm hứng từ một cảnh của bộ phim kinh điển The Seven Years, đã chính thức được khai trương vào ngày 17 tháng 6 vừa qua. Bức tượng được tạo ra với mong muốn của các lãnh đạo thành phố là thúc đẩy du lịch và buôn bán sau khi đại dịch đi qua. Chỉ sau mấy ngày, nhiều khách du lịch đã ghé thăm và chụp hình. Chúng tôi hiểu rất rõ sự lan tỏa và nổi tiếng của cô ấy vào thời điểm đó. Mãi sau này, năm 2012, 2013, 2014, các mạng xã hội mới bùng nổ, các thông tin mới được lan truyền mạnh mẽ và nhanh chóng, chứ hồi đó thì không có. Tuy nhiên, không phải ai cũng thích về bức tượng. Thật ngớ ngẩn khi bạn ra khỏi viện bảo tàng và tới đây để xem một khía cạnh của ai đó thông qua những bộ quần áo khiêu gợi. Mỗi con người đều có nhiều khía cạnh và tôi nghĩ chúng ta không nên chọn khía cạnh tục tiểu. Mới đây, thì một giáo sư sinh học của Đại học Newcastle thuộc bang New South Wales, Úc, khẳng định đã thành công trong việc học tiếng kêu của loài ếch. Ông cho biết cảm thấy rất hồi hộp và vỡ òa hạnh phúc mỗi khi chúng đáp lại tiếng kêu của ông. Từ một cái hồ tại thị trấn Cooranbong, ngoại ô bang New South Wales, Úc, ông Michael Mahoney, một giáo sư kiêm nhà bảo tồn 70 tuổi từ Đại học Newcastle, đã gọi loài ếch sinh sống tại đây bằng những tiếng kêu của chúng. Tôi luôn cảm thấy hồi hộp khi chúng trả lời tôi. Đôi lúc trò chuyện với những con ếch khiến tôi quên thời gian, và đó đã trở thành một niềm vui trong cuộc sống của tôi. Tuy nhiên, ông Mahoney cho biết loài động vật lưỡng cư này đang ngày càng trở nên im lặng hơn, khi khoảng 30% trong số 240 loài đang sinh sống tại Úc đang phải đối mặt với nhiều mối đe dọa như biến đổi khí hậu, ô nhiễm nước, mất môi trường sống và nấm chai chít. Chúng là loài sống dưới nước. Nếu chúng đang chết dần, có nghĩa là có điều gì đó không ổn đang diễn ra với nguồn nước. Chúng cho chúng ta biết con người đang hủy hoại hành tinh này. Trong suốt sự nghiệp của mình, ông Mahoney đã phát hiện thêm 15 loài ếch mới, nhưng cũng chứng kiến 7 loài ếch bị tuyệt chủng.
Hiện ngoài nỗ lực bảo vệ môi trường sống cho chúng trên khắp nước Úc, ông Mahoney cùng các cộng sự của mình đang phát triển một phương pháp bảo quản lạnh nhằm lưu giữ nguyên liệu di truyền các nguồn gen của loài ếch để đưa chúng trở lại từ bờ vực tuyệt chủng. Thêm một tin tức liên quan đến vụ việc nuôi sư tử trong nhà như một con thú cưng tại căn biệt thự ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia, thì mới đây chính quyền nước này đã quyết định phạt chủ nhân con vật trên, một công dân Trung Quốc, với số tiền 30.000 đô la Mỹ. Một người đàn ông Trung Quốc đã bị phạt 30.000 đô la sau khi cơ quan chức năng Campuchia phát giác anh ta nuôi một con sư tử như thú cưng trong căn biệt thự của mình ở thủ đô Phnom Penh. Án phạt trên được đưa ra sau khi lực lượng an ninh xác nhận con sư tử được người đàn ông mua ở Trung Quốc với giá 10.000 đô la. Theo luật Campuchia, người nào nuôi nhốt các loài vật nguy cấp có nguy cơ tuyệt chủng sẽ bị phạt số tiền gấp 2 tới 3 lần giá trị tang vật trên thực tế ở thị trường. Cục trưởng Lâm nghiệp Campuchia ông Keo Omalis khẳng định đây là hành động bất hợp pháp và cho biết nếu muốn nuôi, chủ nhân của con vật phải làm đơn đăng ký xin chính quyền cấp phép nuôi động vật hoang dã. Hiện con sư tử đã được tổ chức phi chính phủ Wildlife Alliance đưa về trung tâm động vật hoang dã Plom Tamau sau khi bị chính quyền thủ đô bắt giữ vào hôm 27 tháng 6 vừa qua. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.